萧炎为帮助老师药老恢复灵魂力量，带着人等待遗迹开启之时，紫炎突遭神秘人袭。萧炎，药尘甚是欣慰与感激。萧炎虽及时出手，但还是被其逃脱。Thời gian qua đi không lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại Tinh Vận Các. Lúc này, bên ngoài đại sảnh đã tập trung rất nhiều người. Trước lúc đi xa, Dược Lão vỗ nhẹ vào bả vai Tiêu Viêm, nói: "Tiểu tử, cổ vực Mãng Hoang con phải tự mình đi rồi. Nếu nguy hiểm hay bóp nát ngọc giản, ta sẽ tới ứng cứu. Cố gắng lên." Nghe được lời động viên ấy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu mỉm cười, sau đó xoay người lại, anh ấy dẫn theo Mị Độ Toa và Tiểu Y Tiên, thân hình liền phóng về phía xa. Cơ thể nháy mắt sau, cả ba đã biến mất. Nhìn học trò vừa đi, ánh mắt của Dược Lão đã có chút tiếc nuối, tâm trạng ông nhất thời trở nên bối rối. Theo ánh mắt Dược Lão nhìn về phía trước, cảnh tượng cũng mau chóng qua đi. Chẳng mấy chốc, ba người Tiêu Viêm bây giờ đã ở gần Mãng Hoang cổ vực, thân hình như tia chớp không ngừng lao nhanh đi. Vừa đi, ba người cũng vừa trò chuyện, đồng thời ánh mắt cũng không ngừng dõi theo xung quanh. Càng vào sâu, luồng khí màu đỏ ở nơi này lại càng dày đặc, thậm chí nơi đó còn có vài cái xác hung thú nằm dưới mặt đất. Một hồi lâu sau, ba người Tiêu Viêm mới dừng lại. Nhìn xung quanh một lát, Tiểu Y Tiên liền nói: "Xung quanh có khói độc, cẩn thận." Nghe vậy, Tiêu Viêm cùng Mị Độ Toa gật nhẹ đầu, thế nhưng gần đó lại có không ít thanh âm đau đớn vang lên. Cảm giác nguy hiểm, Tiêu Viêm lẩm bẩm nói: "Xem ra đám người kia trúng độc rồi." Lời anh ấy vừa dứt thì xung quanh đột nhiên có một đám độc trùng lao tới. Không chậm trễ, Tiêu Viêm lập tức phóng ra hỏa diễm vào mấy con độc trùng này. Khi độc trùng dính phải, nó lập tức lùi lại mà không dám tới gần nữa. Như hiểu ra vấn đề, hai bàn tay Tiêu Viêm đột nhiên vung lên, trong tay anh ấy hỏa diễm cũng liền bạo phát. Sau đó theo cử động của Tiêu Viêm, nhất thời trên đỉnh đầu của anh ấy lập tức hỏa diễm bạo phát rồi tản ra xung quanh. Nháy mắt, hỏa diễm đã liền tạo thành một cái màn chắn bao phủ lấy Tiêu Viêm cùng mọi người ở bên trong, không cho độc trùng tiếp cận. Đến đây, Tiêu Viêm mới nhìn đồng đội nói: "Mọi người đi gần ta, không được ra khỏi màn chắn bảo hộ này." Dứt lời, lấy anh ấy dẫn đầu, tất cả cũng liền phóng người đi. Nháy mắt, chỉ thấy một cái lồng như một khối cầu bay lơ lửng giữa không trung, bên trong đó Tiêu Viêm dẫn theo đồng đội lao nhanh về phía trước. Vừa đi, anh ấy cũng vừa dặn dò mọi người, đồng thời tất cả cũng bàn bạc với nhau vô cùng kỹ lưỡng. Không lâu sau, đoàn người Tiêu Viêm mới dừng lại. Cùng lúc đó ở phía xa, vài đạo thân ảnh cũng hiện ra giữa không trung. Nhìn bọn họ, Tiêu Viêm cùng mọi người vô cùng cảnh giác. Và rốt cuộc sau một hồi chờ đợi, phía xa, một vị trưởng lão của Tinh Vận Các cuối cùng cũng trở về. Chào hỏi vài câu, vị trung niên kia liền nói: "Thiếu chủ, ta phát hiện ở gần đây xuất hiện người của Thiên Minh Tông, hình như bọn chúng đang truy đuổi người của Hoa Tông." Vừa nghe thấy cái tên này, Tiêu Viêm lập tức nhíu mày, điều này cũng bởi nếu như là Hoa Tông, rất có thể sẽ có Vân Vận ở trong đó. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm đột nhiên lạnh lùng nói: "Theo ta, xử lý đám người Thiên Minh Tông." Lời vừa dứt, thân hình anh ấy cùng mọi người lập tức lao đi. Cùng lúc đó ở một nơi khác, Vân Vận và Nạp Lan Yên Nhiên, thân hình cả hai người cũng đang phóng nhanh đi. Cảm nhận có nguy hiểm, Nạp Lan Yên Nhiên lên tiếng nói: "Sư phụ, những tên kia vẫn bám theo chúng ta. Mấy tên Thiên Minh Tông này lại dám ra tay đánh lén, lần này trở về, chúng ta nhất định phải quyết chiến với bọn chúng. Các vị trưởng lão, tìm cách thoát khỏi bọn chúng trước, bây giờ không phải lúc thích hợp để nói về việc đó." "Sư phụ, bên phía Thiên Minh Tông kia có hai cường giả cửu tinh đấu tôn, với tốc độ của bọn họ thì chỉ sợ rất nhanh sẽ đuổi kịp chúng ta. Còn dẫn theo một vài người đi trước, không cần quan tâm đến ta, giữ được mạng sống là việc quan trọng nhất." "Sư phụ, còn người thì sao?" "Bản thân ta là tông chủ Hoa Tông, cho nên dù có thế nào thì ta vẫn phải ở lại." Lời vừa dứt, thân hình nàng đột nhiên khựng lại. Ngay sau đó, chỉ thấy Vân Vận nhấc một tay bắt lấy Nạp Lan Yên Nhiên, rồi cả thân hình nhanh chóng lui lại tránh né. Tích tắc sau, chỉ thấy ầm một tiếng, khoảng đất đá nơi họ vừa đứng ầm ầm vỡ nát. Sau đó, thân ảnh một tên nam nhân người của Thiên Minh Tông hiện ra nói: "Vân Vận tông chủ, các ngươi không chạy thoát được đâu, việc gì cứ phải ngoan cố chống cự như thế." "Liễu Thương, ngươi muốn làm cho Hoa Tông cùng Thiên Minh Tông xảy ra đại chiến sao? Chỉ cần lấy mạng những người đang có mặt ở đây thì các ngươi còn làm được gì sao?" "Phó tông chủ, chúng ta hãy nhanh chóng ra tay đi thôi, tránh phát sinh biến cố." "Đúng, Yêu Hoa nói đúng, nếu Phó tông chủ đã muốn ra tay thì không nên kéo dài quá lâu." Nghe vậy, tên cầm đầu là Liễu Thương vung tay lên thản nhiên nói: "Ra tay đi, ngoại trừ Vân Vận và đệ tử của nàng, còn lại lấy mạng cho ta." Nghe thấy mệnh lệnh của Liễu Thương, đám cường giả của Thiên Minh Tông thân hình chớp động trực tiếp phóng người lên. Thấy thế, Vân Vận gấp gáp nói: "Yên Nhiên, đợi sau khi ta đột phá vòng vây thì con hãy chớp lấy thời cơ, lập tức chạy đi." "Lão sư, nếu người bị rơi vào tay bọn họ, Yên Nhiên có sống cũng chẳng có ý nghĩa gì, chúng ta liều mạng với đám người kia." Lời vừa dứt, một tràng chiến đấu cũng lập tức diễn ra. Trong nháy mắt, cầm trường kiếm trong tay, Nạp Lan Yên Nhiên đã liền lao tới đám người kia va chạm. Giờ khắc đó, chỉ thấy từng tiếng len keng vang lên, trước sự đông đảo của đối thủ, mấy người Hoa Tông chỉ biết chống đỡ mà thôi. Phía xa, Yêu Hoa Tào Quân dùng ra vẻ mặt gian xảo, nháy mắt, cầm cây quạt trong tay, hắn đã lao về phía Vân Vận mà công kích. Vừa giao chiến hắn vừa mỉa mai nói: "Vân Vận tông chủ, xem ra ngươi vẫn lọt vào tay chúng ta thôi." Nghe vậy, Vân Vận vẫn chẳng sợ,
nàng cứ thế mạnh mẽ và hung hăng cùng đối thủ va chạm, khiến nơi đây lóe lên từng luồng ánh sáng. Tuy nhiên ở gần đó, Nạp Lan Yên Nhiên lại không trụ nổi, thân hình nàng bị đối thủ đánh bay, phía sau là mũi kiếm đang lao tới. Nhìn thấy học trò gặp nguy hiểm, một luồng kinh phong của nàng liền bắn mạnh ra, đỡ lấy thân thể Nạp Lan Yên Nhiên, tránh né công kích. Thế nhưng, ngay khi Vân Vận vừa xuất thủ cứu đệ tử, thì phía sau lưng nàng, Yêu Hoa Tào Quân đã vung chưởng đánh lên vai nàng không chút lưu tình. Bụp một tiếng, chịu phải đòn công kích bất ngờ, Vân Vận lý trọng thương, trên miệng thổ huyết bị chấn văng ra xa. Đến đây, Yêu Hoa Tào Quân đắc ý nói: "Vân Vận, chờ sau khi phó tông chủ dạy dỗ ngươi, ta sẽ dẫn ngươi đến gặp tên tiểu tử kia." Dứt lời, Yêu Hoa Tào Quân phóng người về phía Vân Vận, chiếc quạt trong tay hắn vung lên, hướng về phía nàng công kích. Thấy thế, Vân Vận liền cắn chặt răng, định thúc giục đấu khí đón đỡ. Thế nhưng đúng vào lúc đó, một thân ảnh màu vàng xuất hiện trước mắt mọi người. Sau đó, nắm tay khổng lồ của thân ảnh đó mạnh mẽ huy động, rồi nhanh như chớp đánh lên thân thể của Yêu Hoa Tào Quân. Bụp một tiếng, chỉ thấy sau một đòn va chạm khủng bố kia, thân thể Yêu Hoa Tào Quân lập tức bị đánh văng xuống mặt đất. Đến đây, thân ảnh màu vàng khổng lồ kia liền lên tiếng quát: "Mấy tên Thiên Minh Tông các ngươi vẫn thích đi cắn người khác như vậy sao?" Thấy vậy, Liễu Thương gằn giọng hỏi: "Không biết các hạ là cao nhân phương nào?" Nghe vậy, thân ảnh kia cười nhẹ, cước bộ vung lên liền đá vào thi thể của Yêu Hoa Tào Quân, hướng nó bay về phía Liễu Thương. Thấy thế, Liễu Thương vung tay, tức thì thi thể của Yêu Hoa Tào Quân đã biến thành từng mảng huyết vụ, văng tung tóe ra tứ phía. Sau đó hắn quát: "Ta cũng muốn xem rốt cuộc ngươi là ai mà dám xem vào chuyện của Thiên Minh Tông ta." Dứt lời, hắn nắm chặt nắm đấm hết lớn quát: "Đại Minh Long Quyền!" Dứt lời, một con mãng xà cực lớn liền bay về phía cự nhân do Tiêu Viêm hóa thành. Đáp lại, một quyền của cự nhân cũng liền tung ra, khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm kinh người bạo phát ra xung quanh khiến nơi đây rung động. Giờ khắc đó, chỉ thấy giữa không trung, cự nhân khổng lồ đang dùng hai tay như muốn xé nát cái mồm của con mãng xà khổng lồ kia. Cuối cùng là ầm một tiếng, một vụ nổ kinh người bạo phát, con mãng xà kia nổ tung giữa không trung, thân hình lập tức tan biến. Còn Liễu Thương, hắn ta bị phản chấn, thân hình bay ngược về phía sau rồi đập mạnh vào vách đá, phải rất chật vật hắn mới đứng dậy nổi. Đến đây, hắn tức giận quát: "Khâu trưởng lão cùng tất cả mọi người cùng lên cho ta." Dứt lời, toàn bộ đám người Thiên Minh Tông đấu khí bạo nộ. Ngay sau đó, bọn họ đồng loạt phóng ra công kích về phía hư ảnh khổng lồ của Tiêu Viêm. Đáp lại bọn chúng, Tiêu Viêm gầm lên. Theo bàn tay anh ấy vận chuyển, hư ảnh cự nhân khổng lồ liền vung quyền lên, nện thẳng vào đòn công kích của đối thủ. Bùm một tiếng, toàn bộ công kích bị vỡ nát, xung động ầm ầm bạo phát tản ra xung quanh, đám người Thiên Minh Tông bị phản chấn bay ngược về phía sau. Đến đây, cái tên Liễu Thương sợ hãi quát: "Người rốt cuộc là ai?" Lời hắn vừa dứt, chỉ thấy thân ảnh khổng lồ đã hướng về phía hắn chuẩn bị công kích. Thấy thế, Liễu Thương không dám chậm trễ, hắn ta lập tức dùng toàn lực phóng nhanh người về phía xa mà bỏ chạy. Đáng tiếc, hư ảnh khổng lồ phía sau đã phóng tới. Tích tắc, chỉ thấy hư ảnh kia hét lớn quát: "Bát Cực Băng!" Lời vừa dứt, một thủ ấn kinh khủng khiếp ầm ầm nện trúng người Liễu Thương, chỉ thấy uỳnh một tiếng, tên kia hét thảm, thân thể bị đập bay xuống mặt đất mà không còn chút sức sống. Đến đây, thân hình Mị Độ Toa cùng Tiểu Y Tiêm mới xuất hiện. Thấy thế, Vân Vận giật mình hỏi: Ngươi là Mị Độ Toa nữ vương?" Phía đối diện, Mị Độ Toa cũng giật mình hỏi: "Ngươi, Vân Vận tông chủ Vân Lam Tông?" Thanh âm nàng vừa dứt thì phía xa, thân ảnh cự nhân cũng liền biến mất, để lộ ra bóng dáng anh tuấn của Tiêu Viêm chậm rãi bay về phía mọi người. Sau đó nhìn Vân Vận, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Mọi người không sao chứ?" Nhìn ánh mắt cùng nụ cười ấy, Vân Vận cũng đứng hình mất 5 giây. Đến đây thì hết tập 163/5, liệu rằng tập 164 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!